Em Tuấn Dương xin kính chào quý cô chú anh chị khán giả trên kênh YouTube Sài Gòn ngày nay. Rất vui được đến với quý cô chú anh chị trong một video clip chia sẻ những các cái hình ảnh về cuộc sống Sài Gòn. Hôm nay thì em sẽ chia sẻ với quý cô chú anh chị một cái thông tin mà rất là nhiều người bệnh nhân cũng như là người nghèo có hoàn cảnh khó khăn khi mà lên Sài Gòn chữa bệnh sẽ cần. Và đây là một video clip rất là ý nghĩa. Mong là cô bác anh chị theo dõi clip này hãy chia sẻ để giúp cho nhiều người biết. Thì ngay lúc này em đang có mặt ở trên con đường Mai Xuân Thưởng. Đây là hẻm số 219 đường Mai Xuân Thưởng. Lối này mình sẽ đi vào một cái ngôi đình có tên là Đình Bình Tây. Thì trước đây em cũng đã tới Đình Bình Tây này rồi. Em tới đây để nhận gạo trong cái mùa Covid đó. Thì em đã tới đây mấy lần để nhận gạo về phát cho bà con cô bác trong cái dịp Covid. Thì hôm nay em sẽ giới thiệu với quý cô chú anh chị một cái địa chỉ, đó là nhà trọ Tình Thương, nằm ở số 219/17 Mai Xuân Thưởng, phường 6, quận 6. Ở đây thì có hai cái số điện thoại. Số điện thoại là 0854 555 155 và số điện thoại thứ hai là 0397 555 155. Ở đây thì các bệnh nhân nghèo từ quê lên Sài Gòn khám và chữa bệnh có thể lưu trú và ở hoàn toàn miễn phí. Em được biết là nhà trọ này thì xây dựng thì nhờ kinh phí của một nhà hảo tâm ở Mỹ có phát tâm là xây cái căn nhà này, và chỉ nhằm mục đích là phục vụ cho những người bệnh nhân thôi. Thì bây giờ em sẽ đi vào trong cái nhà trọ này. Từ đây bên phải này các bạn nhìn này, có Đình Bình Tây là 219/24 Mai Xuân Thưởng, phường 6, quận 6. Chỗ này xưa là em có vô đây rồi. Đó, rồi đường này các bạn là xe hơi, xe taxi các thứ vô được tận nơi nhé. Rồi qua bên kia thì có thổ địa miếu này. Thổ địa miếu thì bên này. Còn cái nhà trọ mình ở đây này quý vị này, nó nằm ở ngay cái vị trí đây là số 219/17 đường Mai Xuân Thưởng, phường 6, quận 6 nhé. Đây là căn góc 2 mặt tiền, nhìn khá là thoáng. Ở ngoài thì mọi người cũng buôn bán cũng đủ các ngành nghề. Đây, tàu hũ bánh lọt này. Tàu hũ bánh lọt ly này là nhiêu tiền đấy chị? 10.000. Bán cũng rẻ quá à. Tàu hũ bánh lọt Tàu hũ bánh lọt chè trôi nước. Đấy. Ở đây thì hàng quán cũng rất là nhiều nha quý vị. Mình xung quanh đây là em thấy là gì đây đó? Hủ tiếu thập cẩm, hủ tiếu bò viên, giá từ 25 đến 30.000 một phần. Rồi bên kia là kem chuối, rồi bánh trái các kiểu, nhiều loại lắm. Nói chung là ở đây thì rất là gần với bệnh viện Chợ Rẫy, bệnh viện Phạm Ngọc Thạch, rồi bệnh viện Đại học Y Dược. Đây, nhà trọ đây, em sẽ bấm chuông để em vô nhé. Đây, cái địa chỉ đây là 219/17 Mai Xuân Thưởng nhá. Dạ rồi, con chào cô ạ. Dạ vâng. Con hôm trước thì cũng khi mà phát cơm ở bệnh viện Chợ Rẫy đấy, thấy các cô đi phát cái quạt này có cái địa chỉ của nhà trọ, thì con cũng muốn tới để tìm hiểu rồi chia sẻ cái thông tin về nhà trọ không đồng miễn phí cho bà con bệnh nhân. Thì, con xin phép được gửi cô cái mic để mình nói cho nó rõ. Đây này. Rồi cô, thưa cô tên gì ạ? Cô là cô Hương không? Cô Hương, cô là quản lý nhà trọ ở đây thưa cô? Đúng rồi. Dạ. Cô thay mặt cô Liên Vũ quản lý nhà trọ này. Dạ. Còn cô Liên Vũ thì ở bên Mỹ. Vâng. Cô Liên Vũ với gia đình cổ. Dạ. Thì là cổ là cái người mà đặt hết tâm huyết với cái lòng nhân ái của cổ đến với ngôi nhà trọ này. Là đợt cổ về nước mình á, vâng, thì cổ mới đi các bệnh viện. Thì cổ thấy là bệnh nhân là cũng như là những cái nơi lưu trú nó chưa có, vâng, nên cổ thương. Thì khi cổ về nước rồi thì cổ mới muốn là để mà thành lập một cái nhà tình thương này, vâng, để mà giúp cho bệnh nhân mà người ta bớt được những cái chi phí, có một cái chỗ để ngủ, để nghỉ, ăn uống
mà ở đây là tất cả là miễn phí và cái tình thương chân thật của mọi người Vâng, dành cho bệnh nhân. Dạ. Rồi cô có thể dẫn con đi tham quan đây được không ạ? Dạ. Vậy là quý vị có thể thấy là cô Liên Vũ là người phát tâm để mà xây dựng lên cái công trình này. Dạ, chào các cô. Ở đây em thấy là đây có số điện thoại này, những cái ca trực của các cô. Dạ. Bản nội quy của cô Liên Vũ gửi Rồi, về. có bảng nội quy các thứ luôn này. Dạ thưa cô, căn nhà này là mình xây dựng từ khi nào đấy cô? Xây dựng hoàn thiện từ khi nào ạ? Mình xây dựng hoàn thiện cũng gần 1 năm rồi, nhưng mà hoạt động thì là được 3 tháng. Mới hoạt động được khoảng 3 tháng. Dạ. Ở đây thì có mấy lầu và có khoảng bao nhiêu giường thưa cô? Ở đây thì mình coi đi tính Xuân Thực là lầu 4. Dạ. Nhưng mà mình tính ở đây cái này là lầu 1. Vâng. Rồi lên cái lửng là của ban quản lý. Lầu 2 mình gọi là lầu 3 là một tầng, hồi nãy mình lên mình của bệnh nhân. Rồi lên tầng thứ 3 là thêm một tầng nữa là cũng của để bệnh nhân ở. Còn ở phía tầng trệt này là để dành cho những bệnh nhân người ta sức khỏe người ta không đủ thì người ta ở dưới. Trước khi mà đi tham quan thì cô cho con hỏi thăm là cái điều kiện để mà được ở đây thì như thế nào thưa cô? Nói chung là ở đây thì tụi cô cũng không có đòi hỏi bệnh nhân nhiều. Ví dụ như là những người mà người ta tới thăm khám bệnh mà có thể ở 1-2 ngày thì bên cô sẽ là xin cái căn cước của công dân để mà tụi cô chụp hình lưu lại, với lại là cái tờ giấy khám bệnh ở dưới tỉnh lên đó, hoặc là ở bệnh viện mà đang thăm khám để mà chuyển viện rồi thì tụi cô chụp lại để lưu hồ sơ. Nó chỉ là nhiêu đó thôi. Rồi thưa cô thì ở đây mình được hưởng những cái quyền lợi gì, rồi có phải đóng thêm tiền hay không cô? Dạ, vì con hỏi để cho đây là cũng là thắc mắc của rất là nhiều những cái người bệnh nhân, vì ban đầu khi họ cũng con hỏi là ủa có biết nhà trọ tình thương không, thì họ cũng nhận cái tờ rơi hoặc những cái quạt á, nhưng mà họ bảo nhiều khi họ cũng còn e ngại, bảo không biết là có đúng như thế hay không. Dạ. Ở đây thì là cô Liên Vũ thành lập ra là để nói chung là giúp cho tất cả bệnh nhân khi mà tới đây lưu trú thì không có tốn một đồng nào hết. Cả ăn uống thì ở đây nhà tình thương cũng lo. Lo cho bệnh nhân luôn. Và nói chung là có một cái tủ đồ khô, sữa, mì gói hoặc là cá hộp, đồ hộp đó thì buổi tối hoặc là bình thường mà bệnh nhân không có muốn ăn rồi mà buổi tối thích ăn thêm thì là xuống để mà tự nấu. Thì ở đây mình có bếp tất cả, bếp ở dưới và bếp trên sân thượng. Mà khi nào mà bệnh nhân người ta cần á, đông á thì là nấu trên sân thượng rồi nấu ở dưới. Tức là con tóm tắt lại xem có đúng không? Tức là khi bệnh nhân muốn vào đây thì thứ nhất là có căn cước công dân. Cái thứ hai là có cái phiếu khám bệnh để trình cho bên ban quản lý nhà trọ biết và sẽ sắp xếp chỗ ăn ở cho mình. Và khi tới đây thì mình không có tốn bất cứ một cái chi phí nào khác. Ví dụ như mình không có phải trả tiền phòng trọ này, không phải trả tiền ăn uống này, giặt giũ này, tắm rửa này, các thứ là không này. Không hết. Và thậm chí là hình như cô nói là nếu mà tới đây là các cô còn hỗ trợ cái việc chi phí đi lại đúng không? Tức là đi từ phòng trọ tới chỗ khám. Ở đây là bên cô là cô Liên Vũ đã dặn mọi người như vậy là khi bệnh nhân tới tùy theo trường hợp của mỗi bệnh nhân á thì tụi cô sẽ gửi cho một số tiền nhỏ để mà đi lại xe cộ, xe ôm á, hoặc là có thể là taxi. Vậy cô cứ từ từ cô giới thiệu cái cơ sở vật chất, xong đó rồi con sẽ gặp tới đâu con sẽ hỏi thăm. Ở đây là những cái cô chú bệnh nhân đây hả cô? Cô Liên là người cũng là làm chung với tụi cô. Dạ con chào cô. Và đây là cũng chị luôn, bé Phương cũng là làm chung trong ban quản lý với tụi cô luôn. Dạ rồi, chào chị Phương. Còn đằng này là chú Điểm, là một bệnh nhân mà nói chung là chú bị ung thư máu, rồi sau đó nó chuyển qua xương, thì tình hình cũng rất là nghiêm trọng, và khi chú tới đây chú rất là yếu. Nhưng mà ở đây thì nói chung là có những cái thay vì mình ở 3 ngày, 4 ngày hoặc 1 tuần thì nhiều khi là tụi cô sẽ xin chính quyền để cho chú ở đây lưu trú. Để mà tại vì chú còn phải chạy tia rất là nhiều, mà sức khỏe thì về quê thì cái điều kiện kinh tế cũng không có, thì nên ở đây là tạo điều kiện để cho chú ở luôn ở đây. Thì thôi bây giờ con xin phép là cô dẫn con đi tham quan một vòng, lát xíu con sẽ hỏi thăm mấy cô chú ở đây. Dạ.
tới đây là bếp mà cô. Đây là bếp. Đây cái thì, không gian bếp để cho bệnh nhân tự nấu ăn này. Rồi bàn ăn cũng như là có hết, có ghế có đồ để mà bệnh nhân ăn hết. Dạ. Đó. Khi nào ăn thì mình trải nấu ăn xong mình trải bàn ra mình ăn uống. Đây hệ thống bếp này, tủ bếp âm này, máy hút khói này. Đây rồi tủ chén này đó. Tủ chén dĩa. Ly. Đây là đó, ly chén, nói chung là để mình phục vụ cho bệnh nhân. Cái này sạch á, cứ như là một cái mini bar ở trong khách sạn đấy chứ. Rồi đây máy hút mùi này, bếp này là bếp cũng bếp từ này quý vị, bếp âm. Đúng này. Nồi cơm điện này. Này là lò vi sóng mà cô. Đúng rồi con. Lò vi sóng, rồi tủ lạnh này. Tủ lạnh. Đây là thức ăn mua để mà cho bệnh nhân. Người ta muốn ăn món nào thì mỗi ngày cái người nuôi bệnh á là có thể nấu chung để cho tất cả mọi người cùng ăn. Tức là cái này là tiền bên nhà trọ mình bỏ ra. Bên này của mình hết, toàn bộ rau củ thì tất cả là của nhà trọ mình. Dưới này là trứng này, các thứ này. Để phục vụ cho bệnh nhân. Trên là thịt cá này, dạ vâng. Rồi. Bếp này, đây một bếp này. Một cái bếp dưới là nếu thiếu thì là mình sẽ nấu ở dưới. Nếu mà đông người quá thì sẽ đây một cái bếp nữa này. Thì cái khu rửa này, chén bát này quý vị này. Rồi bếp từ này. Rồi nồi cơm điện này. Đó, rất là sạch sẽ. Toilet con. Trong này thì có toilet đấy nhá. Tiêu chí ở đây là gọn gàng, sạch sẽ này. Còn ở đây là cũng như là cái tủ này là bình thường hết rồi, tụi cô sẽ mua cho nó đầy. Là bệnh nhân muốn ăn lúc nào cái từ việc mở ra mà uống sữa hoặc là ăn đồ hộp hoặc là ăn mì gói. Cái này là thoải mái. Mình không có quy định cái gì hết. Tức là ai có nhu cầu sử dụng thêm thì sữa, rồi đồ hộp, rồi mì gói, phở các thứ đều ở trong đó. Cháo đồ cho bệnh. Vậy cũng bước đầu thấy là cái khu bếp này, tủ lạnh với thực phẩm các thứ là cũng rất là đầy đủ và sạch sẽ. Nó giống như là ở trong khách sạn ấy chứ không nghĩ là cái nhà trọ không đồng. Rồi cô ơi, còn ở trên này là như nào? Cô mời con mời con lên con tham quan luôn. Dạ. Ở dưới này là cái lửng để cho ban quản lý làm việc. Thì nó cũng được thiết kế cũng như là một phòng để cho ban quản lý vừa làm vừa nghỉ rồi thì cũng đầy đủ hết. Cũng coi là có giường nghỉ, có cái tủ rồi bàn làm việc. Đúng rồi. Con. Dạ. Đây cũng có một cái giường nghỉ này. Rồi có cái tủ để đồ, cái bàn làm việc. Đó. Rồi đây bên này thì cũng có toilet này quý vị này. Cũng rất là sạch sẽ nhé. Vào đây thì em không nghĩ đây là cái nhà trọ không đồng nữa quý vị ơi. Vì em đã đi một vài những cái phòng trọ khác rồi. Nhưng mà thấy về cơ sở vật chất thì không có được tốt. Và cái thứ hai là nó nhiều khi nó xuống cấp quá rồi. Nhưng ở đây thì cơ sở vật chất rất là khang trang mới. Cứ như là khách sạn mini ấy quý vị. Bây giờ là cô sẽ mời Tuấn Dương vô tham quan ở trên lầu. Đây là lầu 3. Bệnh nhân cũng có bệnh nhân đang ở trên này. Dạ. Vâng. Đây. Dạ rồi, xin chào các anh chị nhé. Thưa cô, như vậy là ở trên này là mình ở giường tầng. Đúng rồi con, mình ở giường tầng. Thì nói chung là ví dụ như là một cặp bệnh nhân và người nuôi bệnh thì có thể là nguyên cái tầng này là của gia đình. Và bên cô là có thêm chiếu và những cái giường phụ nếu mà gia đình mà đi 2 người. Cái chiếu riêng nữa để mà có thể nghỉ ngơi. Tại vì dưới sàn mình thì lúc nào cũng lau sạch sẽ hết. Và ở đây là mỗi cái giường của bệnh nhân á thì mình có một cái quạt phục vụ. Tầng nào cũng là như vậy hết. Mền và gối thì đó. Hoặc là ở đây là có máy lạnh hai bên luôn để phục vụ cho bệnh nhân. Tại bệnh nhân nhiều khi người ta mệt á thì mình vẫn cần cái độ mát. Vậy đây quý vị nhìn này, ở những cái phòng nghỉ của bệnh nhân ấy, thì em thấy là có máy lạnh này, rồi giường chiếu các thứ thì rất là sạch sẽ. Ví dụ như người nhà bệnh nhân mà có thể sức khỏe tốt thì mình leo lên cái giường cao này mình ở. Còn nếu mà ai mà yếu thì mình ở cái giường dưới này. Và trong trường hợp mà
người nhà bệnh nhân mà cũng là yếu nữa thì có cái giường súp phụ đấy, hoặc là giường đôi này để mình nằm. Ở bên này thì cũng cửa sổ cũng rèm, nói chung là mình mở ra thoáng hết. Vâng, mở ra thì rất là thoáng. Ngoài này các bạn thì có cái view nhìn xuống dưới này. Đó, rất là thoáng. Máy lạnh. Đây, máy lạnh đây này, cục nóng để bên ngoài. Đây, hai đầu đều là máy lạnh hết nhé. Rất là sạch sẽ. Dạ, rồi cô cho con đi tham quan tiếp ạ. Đi con. Dạ. Đây. Đấy, cũng xung quanh thì có các cái tiêu lệnh chữa cháy này, cứu hỏa các thứ làm cho nó đúng chuẩn của bên phòng cháy chữa cháy. Đấy, camera quan sát. Đây là tầng thứ 4 thì nó cũng giống như tầng dưới, tức là cũng mỗi tầng mỗi giường rồi quạt đồ riêng của mỗi người. Vâng. Đầy đủ hết không? Dạ. Toàn bộ đây đồ mới hết, đầu tư làm rất là đẹp nha các bạn này. Giường thấy đẹp chắc chắn. Trên mỗi giường ấy thì em thấy là có gối này, có cái mền này, rồi có quạt này. Còn bình thường thì cũng đã có máy lạnh rồi, nhưng mà ai muốn mát thêm ấy, hoặc là không muốn xài máy lạnh mà xài quạt ấy, thì cũng được luôn. Và kia cũng có một cái tủ để đồ. Yeah. Ở đây như vậy là em thấy có tới đánh số, theo như đánh số đây là 28 giường. Tức là có thể giúp được là khoảng 28 người. 28 hoặc là 30. 28 đến 30 người. Tại mình tính ở dưới nữa. Vâng. Thêm cho bệnh nhân nữa. Tương ứng với khoảng là 15 gia đình của bệnh nhân, 15 cặp. Vâng. Thưa cô, còn ở đây nếu mình giặt đồ các thứ thì ở chỗ nào thưa cô? Ở đây cô mời con lên trên lầu. Tại vì dưới này toilet thì là nói chung là tầng nào cũng toilet riêng đúng không cô nhỉ? Riêng hết thì con. Thì Vâng. chỉ tắm gội rồi thôi, còn giặt quần áo là lên trên. Ở dưới này quý vị nhìn này thì cũng nước rửa tay này, giấy vệ sinh này, xà bông tắm, xà bông giặt này, rồi thậm chí là những cái vệ sinh bồn cầu này, xà bông giặt này, thùng rác này. Nói chung là trong cái tiện nghi trong phòng rất là đầy đủ. Em thấy nhiều khi còn đầy đủ hơn những các cái phòng nghỉ khách sạn nhé. Dạ. Thì cô mời Tuấn Dương lên trên này. Dạ. Hôm nay có cái cửa đằng sau này, gió rất là mát. Buổi tối ở đây mát lắm rồi, mở cửa sổ là gió lồng lộng vô. Trên đây cái máy giặt này là để cho bệnh nhân giặt đồ. Giặt ra mền hoặc là gì đó, đồ lớn thì bệnh nhân giặt thì giặt được. Còn đồ nhỏ mà mỏng thì là ở đây là cái sàn nước để mà mình thiết kế lại để bệnh nhân đứng giặt, và có xà bông đồ sẵn hết. Mọi người giặt xong rồi là phơi ra ngoài cái xào phơi đồ ngoài này đây, có những xào phơi đồ này. Mưa nắng thì mình không mưa thì mình không sợ ướt. Tại vì nó có trên này có mái che rồi. Còn ở đây mình có cái bếp. Tức là ở dưới nếu mà hôm nào bệnh nhân đông quá thì là mình lên đây mình nấu. Vâng. Tức là cái từng cạnh mình nè. Vâng. Thì mọi người sẽ lên đây nấu. Nấu ăn trên này. Vậy con thấy đầu tư cũng rất là bài bản nha. Đầy đủ hết tất cả các cái tiện ích. Thưa quý cô chú anh chị, ở nhà trọ Tình Thương này thì còn có cả những cái phương tiện giải trí. Ví dụ như là có những cái tivi màn hình lớn để cho quý bệnh nhân cũng như là thân nhân bệnh nhân có thể theo dõi. Sở dĩ ở trên tầng lầu đó mình không nhìn thấy cái tivi bởi vì là nhà trọ muốn dành cái không gian yên tĩnh cho những cái bệnh nhân cũng như là thân nhân ngủ hay là nghỉ ngơi. Còn ở dưới đây thì giống như là một cái không gian phòng khách đó, thì mọi người sẽ buổi tối hoặc bất cứ rảnh lúc nào thì sẽ xuống đây quây quần trò chuyện và coi các cái chương trình truyền hình giải trí. Như vậy quý vị có thể thấy là nhà trọ Tình Thương cũng đã chăm lo cả về chỗ ăn, chỗ ở, rồi đời sống tinh thần cũng như là một phần những cái chi phí đi lại cho bà con. Hy vọng là những cái hình ảnh này sẽ giúp quý cô chú anh chị
những cái người bệnh nhân sẽ hiểu thêm về các cái hoạt động ý nghĩa của nhà trọ tình thương và sẽ trở thành cái khách hàng tiềm năng của nhà trọ trong tương lai. Bây giờ em sẽ hỏi thăm một cặp gia đình là hai anh chị đang ở trọ ở đây. Dạ, em chào anh chị. Chào anh. Anh có thể giới thiệu chút là anh chị với bé là mình ở đây được bao lâu rồi không ạ? Ở đây, nếu mà ở đây là lần thứ tư. Lần thứ tư. Ở đây lần đây là được 1 tuần rồi. Dạ. Và tại sao thì anh chị lại biết cái nhà trọ này? Cũng tìm hiểu lúc trước nằm viện bên Chợ Rẫy á, thì cũng tìm hiểu trên mạng coi thử cái nhà mà tình thương nào, hảo tâm nào không có được tới thì mình tìm hiểu thì tìm thấy cái nhà hảo tâm đây thì tìm đến. Quê anh chị là ở đâu? Ở Bình Định. Ở Bình Định. Rồi mình sinh em bé là ở Sài Gòn à? Mới sinh hay sao? Dạ. Mẹ bệnh ở Bình Định, chuyển vô trong Chợ Rẫy, mẹ bị thận á. Vâng. Xong rồi mẹ đâu mổ em bé ra là mổ sinh non. Mổ tại Chợ Rẫy luôn? Dạ, mổ Chợ Rẫy rồi đưa qua Hùng Vương nuôi. Vâng. Em bé đưa qua Hùng Vương nuôi, còn mẹ bên Chợ Rẫy điều trị. Vâng. Thì em bé đây được mấy ngày tuổi rồi? Mổ ra được 30 tuần. Tức là bé được 30 tuần, dạ. Còn lúc mổ ra thì ra ngoài là được mấy ngày rồi? Bây giờ là được 1 tháng rưỡi. Tháng rưỡi. Dạ. Thì mẹ và bé bây giờ sức khỏe là sao? Thì mẹ thì cũng điều trị cũng bên Chợ Rẫy, cái bên đó cũng cho ra viện. Dạ. Thời gian rồi qua ấp bé, rồi bây giờ bé cũng cho ra viện rồi chờ ngày tới khám. Dạ. Ở nhà đây là mình ở với cũng bớt chi phí một phần nào đó. Mình cũng ở nhờ rồi ở nhà tình thương rồi giải, nói chung cũng tạo điều kiện tốt ở khỏi tốn một số tiền chi phí. Chờ tới ngày tới khám xong có đủ điều kiện xong em bé ổn rồi mình về. Tức là ở đây mình không phải trả bất cứ số tiền gì đúng không? Dạ, không bất cứ số tiền gì hết. Còn ăn uống thì nhà hảo tâm cũng cho ăn, nhưng mà ví dụ như mình thiếu thốn cái gì là mình mua thêm, hoặc mình thích ăn cái gì á là mình đi mua, hoặc mua thêm về mà tự mình nấu ăn, cái đó là tùy của mình. Ở đây là cũng không có cấm những cái việc đó, cũng tạo điều kiện cho mình những cái việc đó. Ăn uống đồ ở đây là hoàn toàn miễn phí hết. Dạ. Rồi em nghe nói còn ở đây còn khi mình đi tái khám hoặc đi tới đi lui ấy, thì được hỗ trợ cái chi phí đi lại ấy, thì anh chị có được hỗ trợ cái tiền đó không? Dạ, nói chung là ở đây cũng có chi phí cho cái tiền hỗ trợ tiền xe đi lại. Dạ. Là ví dụ như mình qua mình khám đó là lúc ban đầu về thì nhà hảo tâm cũng hỗ trợ được 500.000 chi phí tiền xe mình đi qua đi lại. Vâng. Thì chị cảm thấy ở đây có yên tâm không? Có điều kiện thế vậy là có tốt không? Chung ở đây là tạo điều kiện rất an tâm, nói chung là rất tốt, sạch sẽ, gọn gàng, nói chung là yên tĩnh. Rồi em hỏi thăm này, có nhiều người thì nhiều khi họ không có tin là cái đây là sự thật. Họ nghĩ rằng đây là mình PR rồi mình lừa đảo này nọ. Thì trước khi mà anh ở đây anh có cái suy nghĩ thế không? Giống như cảm giác mình nghi ngờ rồi tại sao mà lại có người tốt thế rồi người ta lại giúp hoàn toàn miễn phí như vậy? Cái lúc ban đầu thì thấy thì nói chung là cũng thấy trên mạng thôi, cũng điều kiện mình nó khó khăn thôi, thì ban đầu thì mình đi thử đây. Chứ bây giờ nhà hảo tâm mà mình biết ai tốt ai xấu, vô gặp ban đầu thì mình sống mình mới biết, chứ còn mà tốt xấu thì mình vô mình chưa biết làm sao mà mình biết được mà tốt hay xấu. Bây giờ ở thời gian rồi mình mới biết được là nhà hảo tâm tốt như vậy. Chứ ban đầu thì làm sao mình mới biết được. Chưa đến làm sao mà không ai biết được hết. Thì nếu như mà trong trường hợp mà giống như anh gặp hoặc có người thân người quen mà đi khám chữa bệnh ở Sài Gòn mà cũng có cái hoàn cảnh khó khăn thì anh có sẵn sàng giới thiệu cái địa chỉ này không? Sẵn sàng chứ. Tại vì thì ai cũng đau bệnh gì đủ chuyển tiền hết, nói chung việc tiền đi lại đồ ăn uống đồ nó cũng khó khăn. Chi phí ở đồ, ví dụ như mình ra vô thì ở nhà tình thương như vậy không đồng mà có tạo điều kiện cho mình ở là không tốn tiền. Ví dụ như mình tới khám trong vòng 1 tuần thì mình ở lại đây là ráng cố gắng là cũng bớt chi phí đi lại.
Chứ còn đi như thế này thì ví dụ vợ bệnh, con bệnh rồi mình đâu có đi làm được, đúng không? Dạ đúng rồi. Phải nghỉ rồi, tiền nong các thứ nhiều khi cũng phải vay mượn này nọ để mà trang trải, chứ đâu có làm ra tiền đâu, đúng không? Nên tiết kiệm được đồng nào hay đồng đó. Đúng rồi. Rồi thì em cảm ơn anh chị nhé. Chúc anh chị được nhiều sức khỏe. Vâng, thì để cô bác biết thêm về những cái thông tin về nhà trọ để có thể tới đây nương nhờ trong cái thời gian tới. Rồi cảm ơn anh chị. Đây, đi ra ngoài này các bạn này, nội quy là có hết, giữ vệ sinh chỗ ngủ, không nói ồn ào, đó, tắt điện khi không sử dụng, đó, không mang thức ăn có mùi lên phòng. Đó. Rồi bây giờ em sẽ xuống dưới để hỏi thăm tiếp một trường hợp bệnh nhân nữa. Thì đây cũng là những cái khách hàng của nhà trọ Tình Thương. Thì trăm tai nghe không bằng một mắt thấy. Bây giờ em sẽ xin phép là được trò chuyện với hai cô chú là những khách hàng mà đang lưu trú tại nhà trọ không đồng. Bây giờ em sẽ gửi mic đây, hai cô chú ngồi cạnh nhau đi để nói cho nó rõ. Cô ngồi cạnh vô cho tình cảm. Dạ, cô chú có thể giới thiệu là mình tên gì, bao nhiêu tuổi và mình ở đâu không ạ? Tôi là Nguyễn Văn Điển, và xã là tên Lý Tú Thủy ở Sơn Mỹ, Hồng Tuấn, Bình Thuận. Hai cô chú là bao nhiêu tuổi ạ? Năm nay? Nguyễn Văn Điển sinh năm 1967, sinh năm 1971. Dạ. Thì thưa là tại sao hai cô chú lại biết cái nhà trọ không đồng mà mình tới đây để mình lưu trú ạ? Thì nhà trọ không đồng ấy có nam thằng này, con nó đi học ở Sài Gòn này á. Vâng. Nó đi tìm dùng cho. Coi là cái cô chú ở quê là Bình Thuận, nhưng mà có người con trai học ở Sài Gòn. Học ở Sài Gòn, đúng rồi. Dạ. Thì khi bố mẹ bị bệnh thì cái người con đi tìm. Bây giờ là người con đang đi học à? Đang đi học, mà bây giờ nó làm bảo vệ ở đây. Làm bảo vệ. Sau đó học xong rồi lại làm bảo vệ cho cái phòng trọ ở đây. Bán quản lý lúc này giúp đỡ nó. Vâng. Nó đi làm thường xuyên cực khổ rồi vậy á. Giúp đỡ như là làm bảo vệ bên đây. Thì thưa là chú là bị bệnh gì? Bị ung thư máu chuyển qua bên tụy về xương ấy. Ung thư máu rồi bây giờ di căn qua tủy và xương. Thì hiện nay mình đang điều trị ở bệnh viện nào ạ? Mình điều trị bệnh viện Chợ Rẫy á. Đang điều trị ở bệnh viện Chợ Rẫy. Thì mình cái phác đồ điều trị ở bệnh viện là như thế nào ạ? Phác đồ điều trị bệnh viện là 8 tháng. 8 tháng. Là một tuần vô 4 tia, là 32 tia. Dạ. Phác đồ điều trị vậy. Vậy thì mình đã điều trị được bao lâu rồi? Điều trị tính ra là vô đây ở 1 tháng rưỡi rồi, điều trị được 4 tia rồi. Được 4 tia rồi. Tia thứ 5 thì sáng nay là tia thứ 5 á. Tức là hàng ngày thì mình cứ hàng tuần hàng ngày mình ở đây, sau đó có lịch của bác sĩ thì mình đi vô trong nhà thương Chợ Rẫy để mình xạ trị hoặc là vô thuốc. Sau xong rồi mình lại về đây mình nghỉ, rồi mình chờ đến cái hôm kế tiếp bác sĩ hẹn mình lại vô. Chứ còn nếu như mình mà đi về từ đây về quê thì không nổi, đúng không? Sức khỏe nó không có nữa, tại vì những ngày vô thuốc là nó nổi sốt trong 3 ngày. Những ngày nhất nó 3 ngày nổi sốt, nhiều lúc chân nó đi không được. Dạ. Cái điều kiện. Thì thưa là khi mà cô chú ở đây thì tính đến nay là được bao nhiêu? 1 tháng rưỡi 6 tuần rồi. 6 tuần. Rồi mình có phải trả cái tiền giống như tiền ăn ở sinh hoạt hay là tiền gì không? Mình trả cho ban quản lý ấy. Nói chung không trả miễn phí 100%. Bao cho luôn người nuôi bình luôn. Cho thêm. Vậy thì trước đây cô chú có nghĩ rằng là có cái nơi nào mà họ lại tốt thế hay là sao mà họ lại đúng rồi, ở quê nói chuyện xin lỗi anh là không tưởng luôn á, vô đây không tưởng thứ như rồi đó. Ở quê nói chung mình có một nhà nói chung ở quê thì anh biết đó, nhà sập xèo thôi. Vâng. Nhưng mình ở quân 50 tháng nữa như vậy thôi, về lên đây có căn nhà nó xin lỗi trong khách sạn mini luôn, khách sạn lớn luôn. Mình không có tưởng, không đó là nói như anh nói là không tưởng nổi luôn. Vâng. Đó, là ai mà những người ở mà họ tốt như vậy với mình như vậy, nhưng mà ở trên thời gian thì có người như vậy. Thế hàng ngày nếu như ông chú này muốn ăn uống thì cô làm nào? Có đồ tủ lạnh. Ở đây có sẵn. Có đồ ăn tủ lạnh chỉ mua sẵn bỏ hết á. Thích ăn gì thì đem nấu ra ăn. Nói chung là nấu chỉ bệnh nhân với nhau ăn thôi. Còn quản lý thì người ta không có ăn. Rồi chén bát cái thứ mình tự rửa luôn đúng không? Xong rồi mình làm coi là mình tự dọn, mình tự rửa thôi. Cũng như là ở dao cho mình vậy.
Tức là ý là chỉ sẵn là chỗ gạo này, chỗ nước mắm muối này, rồi đồ ăn mặn này, thịt cá, đại loại thích ăn cái gì thì tự chế biến theo khẩu vị của mình đúng không? Và không phải trả đồng tiền nào hết. Có cái gì đó chị nói chung chị ở đây nhưng mà chị Liên chị Liên chị đi chờ chị nấu ăn, nhưng mà có bà xã đi bà nấu luôn là chị nấu. Vâng. Nhưng mà ví dụ là chị đi chợ là về là chị hỏi là ví dụ rang băng đó là thích ăn gì, canh gì, rau gì là chị nấu. Vậy là miễn phí 100%. Mua thế đó. Thì nếu mà nhận xét về cái nhà trọ này thì cô chú muốn nói những cái lời như thế nào về cái nhà trọ này cho nó nói chung bây giờ là giống chung tôi rất cảm ơn những người xây dựng ngôi nhà này, nó ở nước ngoài trong nhà nước và những ban quản lý phòng trọ tình thương này nói chung rất tốt, nói chung cái tình cảm, nói chung vậy lâu nay ở thì nói chung về tinh thần cũng vật chất cũng giúp đỡ cho hai vợ chồng. Rồi sau là có thêm con trai thì một phần nào đó thì điều trị bệnh thì một thầy nó an tâm hơn, và vì tinh thần là quan trọng cho nên một ngày thì nói chung tôi cũng lạc quan hơn. Thì bệnh nan ấy thì anh biết đó, điều trị chắc tốn kém rồi đó, nhưng mà vấn đề ăn ở với tinh thần tuổi có thể vượt lại thì sức khỏe của mình. Từ mắt thì tôi cảm ơn những người mà tạo nên ngôi nhà đây và những ban quản lý ở đây. Cũng vậy phải nói với mọi người rằng để ở đây là có một căn nhà là không tưởng nhưng mà có thật. Đó tức là như là một ngôi nhà trong mơ đấy đúng không? Trong mơ. Ở quê là không có tưởng nổi đâu. Nhà sụp xuống như làm sao ở thành phố mà không ở cái chỗ mà nó xin lỗi tấp nập là đô thị mà có cái ngôi nhà tình thương là cỡ này. Đó, khách sạn nói chung ở trong là đầy đủ tiện nghi. Thẳng nói anh vậy đó, đầy đủ tiện nghi. Từ cái gì cũng có đấy, mấy lần cũng có. Đó, thường thường ở quê sẽ có mấy lần. Nói ở đây mà nhà cho bệnh nhân rồi người ở sướng ở dưới quê nữa. Đó là mình nói bằng sự thật á. Nói thật sự luôn. Bây giờ ông Tụ á là mấy chị đi chợ là chị theo ý kiến bệnh nhân hết. Tức là hỏi bệnh nhân muốn ăn món gì thì sẽ mua. Ăn cái gì, ăn thịt hay là ăn cá, ăn đồ gì đó là mua hết bỏ vô đó, rồi bắt đầu chỉ nấu với con canh chua thì chị nấu, nhưng mà ăn rồi là mình phải dọn rửa. Còn có người nấu là có người nấu, có người đứng ra nấu cho mình. Còn nói chung là bếp này mình không có rành, mình không có rành cái bếp này. Vì ở quê người ta nấu củi, nấu ga, mà giờ nấu điện mà lại điều khiển toàn tiếng Anh nên là đúng nói như vậy đó. Nhưng phải trị đã. Đang các ban quản lý sợ điện đồ nó chạm nó giật mình đó. Cho nên là người ta cẩn thận người ta nấu. Nhưng mà ăn xong rồi chị em mỗi người mỗi tay dọn chứ còn các ban quản lý thì người ta ít ăn đó. Người ta không có ăn. Thì nếu mà trong tương lai mà giống như cô chú mà có biết những cái người bạn hay những người mà khó khăn mà có cái nhu cầu ở tạm trú ở đây để mà chữa bệnh ấy, thì cô chú có sẵn sàng giới thiệu không? Sẵn sàng giới thiệu chứ. Nhiều lúc đi đã kể chuyện cho người nhà ở quê nghe chưa? Chưa có. Còn có về quê và sáng có về Bộ Thái Lan, còn tôi ở đây không giờ. Như đó nói cũng có là, nhưng mà điều là kêu ở đó như khách sạn. Rồi người ta ở quê người ta có tin không? Người ta cũng nghĩ cũng mình nói vậy thôi chứ chờ họ cũng tin. Người ta tin, nhưng mà điều là người ta cũng như là tin chưa hình dung ra được không? Tức là mình nói 10 mà có khi người ta chỉ họ chỉ tin là tin có cái chỗ ở thôi. Chứ người ta cũng không có nghĩ mà tốt mà cho ăn nữa, cho ăn rồi cho uống rồi máy lạnh mấy đồ nữa. Người ta không có tin. Cho nên là nói chung chỉ nhiều lúc người cho tiền xe ôm đi tới bệnh viện á. Chỉ còn cho tiền xe ôm đi bệnh viện. Bây giờ con hỏi thêm một câu nhé, nếu như mà giả sử gặp một số những cái người bệnh nhân mà họ cũng đang gọi là bán tín bán nghi ấy, thì bây giờ nếu cô chú mà muốn đưa ra một cái lời khuyên cho những cái người mà đang khó khăn, vì những người khó khăn đôi khi họ lại có cái sự mặc cảm này, tự ti này, rồi cảm giác là họ thiếu cái lòng tin vào những cái người tốt ấy, thì giờ cô chú sẽ nói gì để họ cảm thấy tin tưởng, để họ sẵn sàng tới đây để lưu trú á? Bây giờ nếu nói như anh vậy thì tôi cũng cố gắng thuyết phục họ. Vì vẫn đầu học như tôi vậy thôi. Nói chung người ta cũng không tin. Nói thấy là người ta nghĩ là nói chung ai ở trên thế gian này mà có những người sao mà tốt như vậy. Nói nhưng mình cố gắng thuyết phục đó là đúng là sự thật như vậy. Tôi cũng cố gắng thuyết phục là về ngôi nhà tình thương này để cho nó vui. Có mấy lần dẫn ông sở đi vô thuốc ở trong bệnh viện á, cũng có gặp, nhưng mà cũng có cho người ta thẻ đó,
kêu nếu mà bây giờ chứ mình cho cái số nhà đó thôi, nếu mà chị muốn ở thì chị liên hệ tới cái đó. Còn nói chung là mình ở rồi thì mình cảm nhận rồi thì mình giới thiệu thôi. Thì cô giới thiệu thì có giới thiệu được ai chưa? Để giới thiệu có mấy người trong đó rồi, nhưng mà họ mình đưa số điện thoại thôi. Để sau này là họ mua thuốc đó đã, vâng, là họ sẽ tới. Vâng. Vì bây giờ là có người họ mua thuốc mà họ mua chỉ có một tháng một lần. Còn ông xã là ông du hành tuần. Vâng. Cho nên là cái thời gian mình đi vì lên dưới quê lên đây nó xa mà là không có tiền, cho nên là vừa ở luôn. Còn nhiều người là họ từ họ tháng họ vô con lần họ về luôn. Vâng. Còn giá thiệu thì cũng có họ kêu thì họ cũng có cầm địa chỉ đó. Vâng. Cũng đưa địa chỉ đó, nếu họ thích thì họ ở. Còn gặp như cái hoàn cảnh mà khó khăn như ông xã ở nhà vậy thì họ tới họ tìm hiểu rồi họ ở. Tôi ở chứ giờ nhiều lúc mình cũng thiệu tình rồi đó. Mình cũng đâu có ép người ta được. Dạ vâng. Người ta cũng... Thì con nghĩ rằng thôi thì thông qua cái video clip thực tế này mình quay về cơ sở vật chất, về con người, về số điện thoại, địa chỉ, thì các cô chú anh chị mà có cái nhu cầu thì mình sẽ liên lạc với nhà trọ Tình Thương. Địa chỉ là số 219/17 Mai Xuân Thưởng, phường 6, quận 6. Có 2 số điện thoại để mình liên lạc. Một là 0854 555 155 và số thứ hai là 0397 555 155. Bên cạnh đó thì còn có Facebook của nhà trọ Facebook có cái nick là nhà trọ Tình Thương. Thì khi mà tới đây thì cô chú anh chị sẽ được lưu trú ngắn hạn hoặc dài hạn. Cái điều kiện là mình có căn cước công dân của cái người bệnh nhân và có giấy khám bệnh. Thì ở đây cũng chỉ cách bệnh viện Chợ Rẫy hoặc là Đại học Y Dược hoặc là bệnh viện Phạm Ngọc Thạch đâu đó chừng chưa tới 2 cây số. Và ở đây thì bệnh nhân và gia đình có thể đến nhà Tình Thương này để tắm giặt, không lưu trú cũng được, và liên lạc với bên ban quản lý để sắp xếp cái chỗ ở cho nó hợp lý. Dạ rồi, thì cũng cảm ơn cô chú đã tham gia để giúp cho quý khán giả trên kênh YouTube Sài Gòn Ngày Nay hiểu rõ thêm về nhà trọ Tình Thương này. Thì tới đây tôi cũng trông cho những người cũng hoàn cảnh như cô về tới đây người ta cho đỡ tiền. Dạ. Vâng. Còn có sao mà nó vậy thôi. Vâng. Rồi, con cảm ơn cô. Dạ, cảm ơn chú. Dạ. Thưa các cô bác anh chị, đây đang là cái sổ lưu trú của nhà trọ Tình Thương. Thì ở đây các cô sẽ ghi những cái thông tin gồm có họ và tên, số căn cước công dân, ngày đến, rồi ngày đi là có sổ ngày đến ngày đi để theo dõi. Đây ví dụ ghi, vì đây là những cái thông tin cá nhân nên là em không có quay cụ thể chi tiết chính xác. Mà trước khi kết thúc video clip này thì cô cho con gửi mic. Dạ thì cũng xin trao đổi thêm với cô. Thì trước tiên là con cũng xin cảm ơn bên ban quản lý nhà trọ Tình Thương, rồi cảm ơn cái người sáng lập là cô Liên đã xây dựng lên cái cơ sở này. Thì con chỉ có một cái tò mò này, ủa tại sao cô không dùng cái tiền này xây khách sạn 5 sao hay là khách sạn gì đấy để thuê rồi lấy tiền mình xài mà lại đi miễn phí như thế này thưa cô? Thật sự ra là cô Liên Vũ cũng làm ăn nhiều, nhưng mà đối với cổ là không phải là cô giúp riêng cái nhà Tình Thương này đâu con. Dạ. Mà cổ cho xây trường ở miền núi và các nhà Tình Thương, hoặc là cổ giúp đỡ tài trợ những cái chương trình từ thiện rất là nhiều lắm, cả nước mình luôn, chứ không phải là riêng cái nhà trọ Tình Thương này. Nhưng mà cái nhà trọ Tình Thương này là cổ rất là trăn trở, là vì khi mà cổ về Việt Nam, cổ đi tham quan, cổ đến bệnh viện thì cổ thấy rằng là những bệnh nhân ở dưới quê lên á, thì người ta là không có nơi lưu trú lâu dài được, mà cái kinh phí, chi phí để mà thăm khám bệnh nó đã tốn quá nhiều rồi. Mà tiền nhà trọ, tiền ăn uống thì nó lại tốn nữa. Nên khi cổ về nước thì cổ mới muốn rằng là
với cái tình thương thật sự, gia đình cổ và cô Liên Vũ muốn là thành lập ra cái nhà trọ tình thương này để giúp cho bệnh nhân nghèo. Đó là ước mơ của cổ. Và cũng giống như mọi người trong cái nhà tình thương này luôn. Dạ thì qua đây con cũng chưa biết mặt cô Liên Vũ, nhưng mà cũng xin thay mặt bà con, cô bác và những cái người đã từng lưu trú ở nhà trọ của cô cũng như là trong tương lai thì cũng xin gửi lời cảm ơn và chúc cô cũng như gia đình được nhiều sức khỏe và làm ăn thuận lợi để tiếp tục có nhiều những cái căn nhà tình thương này để giúp bà con. Dạ, trước khi mà kết thúc clip này thì cô có muốn chia sẻ gì với bà con khán giả trên kênh YouTube Sài Gòn Ngày Nay thưa cô? Thực sự ra là hôm nay là cô đại diện cho cô Liên Vũ và gia đình của cô cũng như tất cả những người thân và cả nhân viên ở cái nhà tình thương này rất là cảm ơn Tuấn Dương đã đến đây để mà lan tỏa yêu thương trong cái nhà tình thương này đến cho tất cả cộng đồng, cho tất cả bà con khán giả trên cái kênh YouTube này. Thì nói thật ra thì tại vì nhà tình thương mới mở thì có những cái thắc mắc hoặc là có những cái nơi mà người ta chưa có thể tin tưởng được, vẫn nghĩ rằng là có thể đây là một cái cơ sở để mà lừa gạt hay là như thế nào. Nhưng mà hôm nay có Tuấn Dương đến đây, Tuấn Dương đã xác minh được là nhà trọ tình thương này thật sự là mang yêu thương đến cho những bà con nghèo. Và thật sự là cô đại diện cho cô Liên Vũ và gia đình rất là cảm ơn Tuấn Dương đã giúp cho nhà trọ tình thương này mà làm được một cái clip như vậy. Rồi, hy vọng là trong thời gian tới thì sẽ có nhiều bệnh nhân và những gia đình bệnh nhân sẽ kết nối được với nhà trọ tình thương của mình để có một cái chỗ lưu trú đảm bảo về cái ăn ngủ sinh hoạt để mình chữa bệnh cho nó thuận lợi. Chứ thực sự ra ở bệnh viện thì con gặp nhiều cảnh là cứ ngủ ở gốc cây, rồi ngủ gầm giường, rồi ngủ ở gầm cầu thang rất là nhiều. Mà nếu mà có được những cái cơ sở vật chất tốt như này thì sẽ phần nào sẽ giúp cho bệnh nhân bớt đi khó khăn và thêm cái niềm tin vào cuộc sống để tự gọi là đấu tranh với bản thân để chiến thắng bệnh tật. Cô cảm ơn Tuấn Dương rất là nhiều. Con cảm ơn cô. Thưa quý cô chú anh chị, bên cạnh hoạt động nhà trọ tình thương miễn phí thì nhóm nhà trọ tình thương còn kết hợp với nhóm tương trao đậu hũ để chia sẻ tới bà con cô bác bệnh nhân ở bệnh viện Chợ Rẫy những cái phần thức ăn. Thì hôm nay là ngày 15 tháng 5 năm 2025 vào lúc 3 giờ chiều thì nhóm có phát khoảng hơn 400 phần cơm, xôi và trái cây. Bên cạnh đó thì nhóm ngôi nhà tình thương còn tới để tặng bà con cô bác những cái chiếc quạt và trên đó thì có ghi rõ địa chỉ của nhà trọ tình thương, đồng thời là giải thích để những khách hàng tiềm năng, những cái người bệnh nhân có nhu cầu khi ở trọ thì sẽ được các tình nguyện viên của bên nhà trọ tình thương tư vấn, hỗ trợ, giải thích để cho bà con hiểu. Thì đây là những cái hình ảnh mà quý vị thấy là bà con cô bác bệnh nhân đang ngồi chờ. Thì tới đúng 3 giờ thì những cái phần thức ăn sẽ được chuyển tới và phát cho bà con bệnh nhân. Thì Tuấn Dương cũng xin chia sẻ tới các cô bác anh chị khán giả trên kênh YouTube Sài Gòn Ngày Nay những hình ảnh rất là đẹp và những cái hành động đẹp, và rất là mong bà con cô chú anh chị mình khi theo dõi video clip này thì hãy bấm nút like, đăng ký kênh YouTube Sài Gòn Ngày Nay của em và chia sẻ video clip này để cho nhiều người bệnh nhân hoặc là thân nhân của bệnh nhân có nhu cầu ở trọ miễn phí thì có thể liên lạc qua cái số điện thoại của nhà trọ tình thương mà em để ở trên màn hình. Xin chân thành cảm ơn quý cô chú anh chị đã theo dõi và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.
tới đi bà. Tới đi cô ơi. Dạ tới đi. Bây giờ thì trời đã ngớt mưa rồi, bây giờ bà con xếp hàng rất dài. Đấy. Quý vị nhìn này. Dài thẳng tắp luôn.